Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Vì đang là mùa nóng, nên tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh su kem mát lạnh rất là đơn giản. Với cách làm này, bánh luôn phình to rỗng ruột và để tủ lạnh không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 2 lòng đỏ trứng gà, cho vào tô, thêm vào 30g đường cát. Mình sẽ đánh cho trứng và đường thật là hòa quyện. Thêm vào 20g bột mì số 8, trộn đều lên. Sau khi trộn đều trứng, đường và bột, tiếp tục thêm vào 1/2 muỗng cà phê vani và 200ml sữa tươi không đường. Khuấy đều và lượt qua rây. Bắt hỗn hợp sữa lên bếp, mình sẽ khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sánh đặc lại theo ý cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn phần kem đặc hơn của Hana thì phần này mình sẽ khuấy đặc hơn một xíu. Cho phần nhân ra ngoài tô, sau đó dùng màng bọc thực phẩm đậy lên mặt bột và cho vào tủ lạnh làm lạnh trước khi dùng. Tiếp theo, mình sẽ đi làm phần vỏ bánh. Lấy một cái chảo không dính bắt lên bếp, thêm vào 250ml nước. Mình sẽ đun sôi phần nước này lên. Khi nước sôi, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ thêm vào 100g dầu ăn. Dầu ăn giúp vỏ bánh để trong tủ lạnh được mềm, không bị cứng giống như bơ. Và 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường cát. Khuấy đều và đun cho phần nước này sôi trở lại. Khi nước sôi, mình sẽ cho vào chảo 150g bột mì số 8. Bột mì số 8 giúp bánh mềm và ngon hơn bột mì đa dụng. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ cho hết một lần bột, mình đừng cho nhiều lần. Mình sẽ khuấy bột ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sánh đặc lại và không dính chảo. Mình cho bột vào nước sôi giúp cho bột được chín thì phần bánh sẽ rỗng ruột và phình to, không bị xẹp. Thời gian khuấy rất là nhanh, khoảng 2-3 phút. Sau đó mình sẽ tắt bếp và cho phần bột ra tô để khoảng 5 phút cho bột nguội bớt. Một phần không thể thiếu trong công thức này đó là trứng gà. Hana sử dụng 4 cái trứng gà lạnh. Phần này rất quan trọng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ khi nào trộn bột mình mới lấy trứng từ trong tủ lạnh và mình đánh tan trứng. Bột sau khi để khoảng 5 phút cho nguội bớt thì mình sẽ đánh cho bột tơi ra. Sau khi bột tơi đều ra thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ chia trứng ra làm nhiều lần và cho vào. Mỗi lần cho trứng vào, mình sẽ đánh cho bột và trứng thật là hòa quyện. Mình mới tiếp tục cho phần trứng kế tiếp. Mình làm như vậy cho tới khi hết trứng. Phần này Hana chia khoảng 5-6 lần. Bột đạt là sau khi trộn bột xong thì phần bột rất là dẻo mịn, không loãng cũng không đặc quá. Để tạo hình bánh, cô bác, anh chị và các bạn có thể cho bột vào túi bắt kem. Sau đó mình sẽ cắt đầu bao và tạo hình. Hoặc mà mình có đuôi bắt bông kem, mình sẽ dùng đuôi bất cứ loại nào mình thích và tạo hình bánh.
Hoặc là cô bác anh chị và các bạn cũng có thể dùng muỗng mình múc bột và tạo hình. Cô bác, anh chị và các bạn có thể bắt bột tùy theo ý mình thích. Với cách tạo hình nào thì phần bánh sau khi nướng xong cũng phình to và rỗng ruột, 10 cái như một, không bị xẹp. Sau khi tạo hình xong, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ dùng tay nhúng một ít nước và ấn nhẹ lên những đầu nhọn của bột. Mình làm như vậy thì phần bột này khi nướng không bị cháy. Sau đó để bột nghỉ khoảng 30 phút cho bột nở. Sau 30 phút thì mình sẽ xịt một lớp nước mỏng lên mặt bột. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ khi mình để bột nghỉ khoảng 15 phút mình bắt đầu đi mở lò. Khi lò nóng thì mình sẽ cho bánh vào nướng ở nhiệt độ 210 độ C khoảng 10 phút. Sau 10 phút mình sẽ hạ nhiệt độ xuống 170 độ C, nướng thêm 5 phút nữa, hoặc cho tới khi bánh vàng thì tắt bếp, mở hé cửa lò, để thêm 5 phút nữa thì lấy bánh ra và để cho bánh thật là nguội. Cuối cùng thì mình sẽ đi làm phần nhân kem. Hana sử dụng 150g kem sữa. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng kem whipping hoặc kem Ritz, bất cứ loại kem nào mình có. Thêm vào 2 muỗng canh đường cát và đánh cho phần kem này bong cứng lên. Lúc này thì mình sẽ đi lấy phần nhân mình để trong tủ lạnh ra và cho hết vào. Dùng máy trộn đều khoảng 30 giây nữa thì xong. Phần nhân này Hana làm mềm. Vì sau khi bơm nhân xong, Hana sẽ để bánh trong tủ đông thêm 30 phút nữa, cho phần nhân kem này thật là mát lạnh mới đem ra dùng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích phần nhân sánh hơn thì khi khuấy bột nhớ khuấy đặc hơn một xíu. Với cách làm đơn giản này, nếu cô bác, anh chị và các bạn làm như những gì Hana chia sẻ thì phần bột, dù cô bác, anh chị và các bạn tạo hình bất cứ kiểu gì, phần bánh sau khi nướng cũng phình to rỗng ruột, không bị xẹp. Đặc biệt mình dùng dầu ăn thì phần bánh mình để vài ngày trong tủ lạnh vẫn mềm, không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích dầu thì mình có thể thay bằng bơ. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống.